Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại clip giới thiệu đồ chơi của Toku VM Media Team. Và ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một sản phẩm thuộc dòng Sword of Chogokin đến từ một bộ phim đình đám Đại chiến Thái Bình Dương Pacific Rim. Và sản phẩm chính ngày nay của chúng ta là Sword of Chogokin GX77 Gypsy Dancer. Trước tiên chúng ta hãy cùng tìm hiểu vắn tắt về bộ phim Pacific Rim cũng như là sự ra đời của Gypsy Dancer nhé. Bộ phim kể về cuộc chiến của con người chống lại kaiju trong tương lai. Kaiju là những con quái vật biển khổng lồ trồi lên thông qua các cổng không gian ở dưới đáy biển Thái Bình Dương. Và để chống lại chúng, loài người đã hợp sức tạo ra các Jiger, những con robot chiến đấu mang dáng vóc của con người khổng lồ, nặng hàng tấn. Và Gypsy Dancer là mẫu Jiger Mark 3 của Mỹ và cũng là một trong những Jiger lâu đời nhất ở trong phim vẫn còn có thể chiến đấu được. Quay trở lại với sản phẩm đồ chơi của chúng ta ngày hôm nay. Trước tiên chúng ta sẽ đi vào phần hộp. Hộp của Gypsy Dancer được thiết kế đơn giản với tông màu đen, mặt trước in hình của Gypsy Dancer. Tên sản phẩm nổi bật với màu mạ vàng xung quanh cùng với biểu tượng đặc trưng của Gypsy Dancer. Ở các hộp vẫn có logo của phim Twilight Sword of Chogokin cùng với Tamashii Nation và Bandai. Mặt sau có in vài tư thế action của Gypsy Dancer. Và bây giờ chúng ta hãy cùng mở hộp xem sản phẩm bên trong có những gì thú vị nhé. Và đây là Jiger của chúng ta, Gypsy Dancer. Gypsy Dancer được thiết kế khá là cân đối, da dáng robot chiến đấu, trông giáp trụ cơ khí và rất là chắc chắn. Do sản phẩm thuộc dòng Sword of Chogokin nên sẽ được tích hợp thêm nhiều chi tiết die cast, cảm giác cầm trên tay rất là nặng. Gypsy Dancer được sơn màu dạ kim nên nhìn tổng quan trông như là robot thật ở trong phim. Bên cạnh đó còn có các chi tiết cơ khí trông rất thật. Cụ thể ở đằng sau bắp chân sẽ để lộ ra các bát cơ khí như là ống dẫn, piston và động cơ phản lực. Đùi trước sẽ có các chi tiết piston, đùi sau để lộ bộ phận truyền động. Ở thắt lưng cũng có các ống dẫn và dây điện. Phần cột sống nằm giữa 4 booster. Một vài chi tiết cơ khí ở vai và cánh tay cũng được sơn rất là tỉ mỉ. Đặc biệt ở dưới lớp dắt tay là nhiều ống dẫn dây điện. Bên hông sườn là các ống xả tơ lỏng giống như trong phim đã giúp cho cánh tay của Gypsy Dancer thoát khỏi đuôi của Otachi. Trước ngực là lò phản ứng cũng được làm rất là tỉ mỉ luôn. Đặc biệt bên ngực phải có 4 ngôi sao tương ứng với lại số kaiju mà Gypsy Dancer đã giết trong phim, đó là Leatherback, Otachi, Vaizu và Slatan. Phần kính bảo hộ ở đầu cũng được làm rất là tinh xảo. Chưa dừng lại ở đó, sóc Gypsy Dancer còn có biên độ cử động rất là linh hoạt. Phần bàn chân của Gypsy Dancer được thiết kế vững chắc. Chúng ta có thể gập phần bàn chân, mũi chân, cổ chân có thể xoay linh hoạt. Đặc biệt khi chúng ta gập gối sẽ để lộ bộ phận truyền động bên trong. Đồng thời piston ở trên đùi cũng sẽ di chuyển lên xuống theo, trông rất giống trong phim. Về phần cánh tay cũng có thể cử động linh hoạt. Bàn tay cũng vậy. Nhưng về phía phần giáp vai không thể mở rộng ra được do bị vướng phần giáp. Khi chúng ta di chuyển cánh tay, phần giáp ở ngực cũng sẽ di chuyển theo. Tuy nhiên ở phần bụng chúng ta chỉ có thể gập được một ít. Phần đầu có thể ngước lên, xoay qua và xoay lại. Phần giáp lưng cũng có thể di chuyển được. Không chỉ có biên độ cử động cao, Gypsy Dancer còn được tích hợp thêm đèn, cụ thể là ở lo phản ứng, phần ức và phần đầu. Để kích hoạt đèn, chúng ta bật công tắc được giấu dưới phần giáp phía sau. Khi ấy, phần đèn ở 3 bộ phận này sẽ sáng lên cùng lúc, trông rất là đẹp. Đặc biệt là đèn ở lo phản ứng có khả năng đổi màu khi chúng ta bấm vào. Nếu để lâu, đèn sẽ tự động tắt. Tuy nhiên, với thiết kế công tắc như vậy sẽ khá là bất tiện trong việc mở và tắt. Bên cạnh đó chúng ta sẽ có các phụ kiện đi kèm bao gồm một cặp súng plasma, 2 cặp tay thay thế, một cây lấy pin, một vỉ pin, 4 lưỡi kiếm ở 2 trạng thái khác nhau và một mô hình con tàu. Đầu tiên là cặp súng plasma, vũ khí đặc trưng của Gypsy Dancer. Các chi tiết cơ khí trên súng cũng được khắc và sơn tỉ mỉ. Ngoài ra, trên cặp súng còn được tích hợp thêm đèn. Về mô hình con tàu, đây là con tàu được Gypsy Dancer sử dụng như một thanh kiếm katana trong trận chiến đấu với lại Otachi. Quạt được 2 phát thì cũng bay luôn con tàu. Mô hình cũng được chăm chút không kém, có các chi tiết bóp bị méo mó và được sơn khá là tỉ mỉ. Các bàn tay thay thế ở các trạng thái khác nhau giúp người chơi có thể tạo thêm một vài tư thế đẹp mắt cho Gypsy Dancer. Những lưỡi kiếm này cũng đã làm nên tên tuổi cho Gypsy Dancer. Chúng ta có 2 trạng thái kiếm khác nhau khi Gypsy Dancer dụ kiếm ra và kiếm rút lại. Và cuối cùng chúng ta còn được tặng kèm thêm một giá đỡ để thuận tiện cho việc trưng bày Gypsy Dancer. Phía trước có tên của sản phẩm. Đối với mình, sản phẩm này có thiết kế khá là đẹp, các chi tiết được làm tỉ mỉ và tinh xảo. Biên độ cử động khá là tốt, chúng ta có thể tạo được nhiều tư thế action cho Gypsy Dancer. Tuy nhiên, phần khớp chân khá là cứng, khiến những việc bầu các tư thế chân có đôi chút khó khăn. Phần tay cầm con tàu không được chắc chắn cho lắm. Một vài phần giáp dễ bị dơ ra khi chúng ta tạo tư thế action cho Gypsy Dancer. Bù lại còn được tích hợp thêm phần đèn khá là hoành tráng. Sóc Gypsy Dancer có giá thành khá là cao, tuy nhiên giá trị sản phẩm đem lại thì khỏi phải bàn, rất là tuyệt vời. Và đó là những gì nhóm mình muốn giới thiệu cho các bạn về sản phẩm ngày hôm nay. Các bạn nghĩ sao về sản phẩm lần này? Hãy chia sẻ ý kiến của mình bên dưới nhé. Và đừng quên bấm like và subscribe để ủng hộ cho nhóm. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Mình là Cường.
Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong cái clip sau của nhóm.